Sự thật trong việc ly hôn và tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khiến dân tình đảo loạn suốt thời gian qua. Trong chợ tâm linh của ngành giải trí năm 2024, cư dân mạng đang mơ mộng về cuộc sống hậu ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, biến nó thành một la sinh môn đô thị. Từ những chuyến đi Paris đến việc tiết lộ bạn gái mới, những người chứng kiến thậm chí còn bận tâm hơn cả những người trong cuộc. Cuối cùng, thông qua sự nghiệp và lối sống kín đáo, cả hai đã chứng minh rằng những nữ diễn viên hàng đầu thực thụ luôn thành công trong công việc, và tình yêu không cần những bộ ảnh dàn dựng. Vấn đề là, ngành giải trí năm 2024 đã trở thành một chợ tâm linh ảo cho mọi người, nhiều người bán hơn là diễn viên. Hãy lấy ví dụ về cặp đôi cũ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Cuộc ly hôn của họ hoàn toàn công khai, vậy mà Internet vẫn tiếp tục thổi phồng những tin đồn tái hôn, khiến nó thậm chí còn hấp dẫn hơn cả những chuyện tình lãng mạn do những người có ảnh hưởng ở vùng Đông Bắc khơi mào. Chỉ trong một khoảnh khắc, Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn lừng danh Triệu Đức Ân bị chụp ảnh cùng nhau ở Paris, rồi Phùng Thiệu Phong lại bị bắt gặp tay trong tay dạo bước cùng bạn gái mới, kém anh 20 tuổi. Trí tưởng tượng của cư dân mạng đang dần bắt kịp khoa học viễn tưởng, hay nói đúng hơn, nó đã trở thành một la sinh môn đô thị, ai có quả dưa hấu to nhất sẽ được ăn trước. Nhưng câu hỏi đặt ra là, cuộc sống của ai mới là chủ đề bàn tán? Ai thực sự quan tâm đến hạnh phúc của họ? Ngày nay, chuyện tình cảm trong giới giải trí chỉ toàn là cãi vã. Sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Ân ly hôn, người hâm mộ hoàn toàn hoang mang, hôm thì ca ngợi cuộc tái hôn thế kỷ, hôm sau lại là chuyện tình Paris. Thật kỳ lạ phải không? Khi Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân bị bắt gặp đi mua sắm cùng nhau ở Paris, trí tưởng tượng của người hâm mộ bùng nổ, thậm chí đến cả âm nhạc đi kèm. Chỉ một bức ảnh cũng có thể dẫn đến kế hoạch cuộc đời thứ hai. Ôi chao, nếu chuyện này xảy ra với những người bình thường như chúng ta, chắc chúng ta sẽ lôi hàng xóm đến cục dân chính để thẩm vấn mất. Nhưng trước khi tin đồn về Triệu Lệ Dĩnh kịp bùng nổ, Phùng Thiệu Phong đã lập tức tạo ra một bạn gái mới sinh sau năm 1995. Tay trong tay dạo phố, ăn uống. Cư dân mạng bình luận, tôi đau lòng cho những ai ủng hộ cặp đôi này, đường lại đổ ngược vào chảo rồi. Hai bên liên tục đeo bám nhau. Và những câu chuyện tình yêu trong giới giải trí còn nhiều khúc mắc hơn cả phim truyền hình Mỹ. Cư dân mạng đang bàn tán, tôi không theo kịp. Cặp đôi nào là thật, cặp nào là giả? Điều thú vị nhất là phản ứng của cư dân mạng, một nhóm Sherlock Holmes bàn phím phô diễn tài năng. Thậm chí còn dùng bóng tối của một ga tàu điện ngầm Paris để phân tích bối cảnh của cùng một bức ảnh. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Ân có mối quan hệ cực kỳ thân thiết. Lời nói của họ có thể được viết thành một bộ phim truyền hình dài tập. Trong khi đó, việc Phùng Thiệu Phong và bạn gái mới sửa xe hay ăn tối cùng nhau có thể khiến trợ lý của anh trở nên nổi tiếng, khiến cư dân mạng đùa rằng sửa xe là âm mưu, ăn tối là sự thật. Một số người đã lần ngược lịch sử trở lại thời điểm Triệu Lệ Dĩnh trở thành chủ đề bàn tán mỗi khi cô đóng chung với một nam diễn viên. Khi cô quay một cảnh với Trần Hiểu hoặc Vương Nhất Bác, và những cảnh hậu trường cho thấy họ tương tác thân mật, người hâm mộ ngay lập tức hét lên, cặp đôi này, ngọt ngào quá. Kỳ lạ thay, sự ngọt ngào này chẳng bao giờ cũ. Vậy mà các nhân vật chính vẫn thờ ơ, để cư dân mạng thỏa sức tưởng tượng. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, còn Phùng Thiệu Phong cũng đang bận rộn quảng bá cho bạn gái mới. Mối quan hệ của họ rất rõ ràng, và trái dưa lưới chỉ có thể được xem là tiết lộ nội dung. Việc chờ đợi tái hôn có lẽ còn lâu hơn cả việc chờ đợi hậu cung甄hoàn truyện 2. Nhìn vào điều này, ai cũng nhận ra, tại sao chúng ta phải quan tâm đến cuộc sống của người khác. Bề ngoài, những lời bàn tán dường như đã lắng xuống, nhưng những luồng sóng ngầm vẫn cuồn cuộn. Và không ai có thể đoán trước được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Lần trước, Triệu Lệ Dĩnh đã đăng một bài quảng bá cho bộ phim mới của mình trên Weibo. Và người hâm mộ đã vây quanh cô với những tin đồn về một mối quan hệ. Cô ấy nổi giận và đáp trả bằng một lời lẽ tục tĩu để phủ nhận tin đồn. Tôi cứ tưởng thái độ hung hăng của cô ấy sẽ khiến mọi người im lặng, nhưng một số người lại làm tình hình thêm căng thẳng, coi đó là một lời phủ nhận ngấm ngầm. Họ nhanh chóng xếp hàng để nhắc nhở đoàn làm phim hãy giữ im lặng với các diễn viên, kẻo lần sau họ lại sinh con thứ hai và kết hôn chớp nhoáng. Về phần mình, Phùng Thiệu Phong vẫn đang trong cuộc chiến chống tin đồn. Kể từ khi anh bị chụp ảnh cùng bạn gái mới, tin đồn lan truyền trên mạng rằng mẹ Phùng đã vung hàng chục triệu mua trang sức, cầu xin Triệu Lệ Dĩnh làm lành. Nếu không phải sau đó bị phát hiện túi trang sức là giả, thì kịch bản này đã có thể trở thành một bộ phim kinh điển của Hồng Kông, thậm chí còn lố bịch hơn. Mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh hoặc Phùng bận rộn với công việc hoặc tạm dừng sử dụng mạng xã hội, manh mối lại ngay lập tức được hé lộ, sự im lặng là giả, mối quan hệ là thật. Một cư dân mạng đã nói rất đúng, dưa hấu này đã mốc meo rồi mà vẫn tiếp tục thịnh hành. Quan điểm của giới giải trí thật lố bịch. Nhưng anh ấy đang sống một cuộc sống tốt đẹp.
Trong khi một số người lo lắng đến chết mà không tập trung vào những điều đúng đắn, họ bị ám ảnh bởi những lời đồn đại, miệng đầy những lời đồn đại về giải trí. Thậm chí không thèm kiểm tra bài tập về nhà của con cái mình. Một nhóm duy lý ở phe đối lập đã nổi lên, rồi gáo nước lạnh vào những lời đồn đại. Một số người nói, họ ly hôn rồi, nên việc họ có mối quan hệ mới là bình thường. Nếu anh hy vọng hàn gắn, sao không quay lại với mối tình đầu? Những người khác trực tiếp chế giễu, nhiều người cứ thúc ép các cặp đôi. Nhưng thực tế lại quá hỗn loạn. Anh có biết ngành giải trí cách xa cuộc sống của anh đến mức nào không? Mỗi khi các nhóm người hâm mộ bùng nổ, những người bình thường chỉ muốn nói rằng, đừng chỉ tập trung vào chuyện tình cảm của các ngôi sao, sao anh không để ý đến hồ sơ bệnh án trong ngăn kéo của mình đi? Ngay khi mọi người nghĩ rằng những lời đồn đại cuối cùng đã kết thúc, thì Internet đột nhiên mang đến một điều bất ngờ. Bộ phim mới In The World của Triệu Lệ Dĩnh nhận được nhiều lời khen ngợi, lấn át mọi lời bàn tán, và các chủ đề liên quan trở thành xu hướng chỉ sau một đêm. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh vượt xa sự nổi tiếng của cô ấy đã trở thành một meme mới. Internet xôn xao bàn tán, diễn viên có kỹ năng diễn xuất tốt là con đường đúng đắn. Bao giờ mới đủ cho những lời bàn tán về tình yêu? Triệu Lệ Dĩnh đáp trả dứt khoát, tát thẳng vào mặt những kẻ thích buôn chuyện, vừa nỗ lực cho sự nghiệp vừa trả lời những câu hỏi của người hâm mộ. Mọi người chợt nhận ra, cô nhận vai dựa trên năng lực, chứ không phải chuyện tình cảm. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại lặng lẽ ôm bạn gái mới, thể hiện tình cảm với cô một cách kín đáo. Những người khác, ngoại trừ một vài lời bàn tán, không biết gì thêm. Tin đồn về việc mẹ Phùng mua trang sức đắt tiền hoàn toàn sai sự thật, khiến cư dân mạng lo lắng vô ích. Cơn lốc tuyên truyền sai lệch này kết thúc trước khi mọi người kịp ngồi xuống, chỉ để phát hiện ra rằng con trai và con gái yêu quý của họ đã ổn định cuộc sống. Đáng chú ý nhất là trào lưu tái hôn thịnh hành cuối cùng cũng lụi tàn, thu hút sự chú ý của công chúng. Ai cũng nhận ra rằng cuộc sống rốt cuộc phụ thuộc vào sự cam kết cá nhân, chứ không phải thần tượng hóa những người nổi tiếng với vẻ ngoài lộng lẫy để giải quyết mọi vấn đề. Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào những chủ đề thực tế, trong khi Phùng Thiệu Phong ủng hộ sự nghiệp của bạn gái, chẳng ai mong đợi một cuộc hội ngộ. Nhưng cư dân mạng lại háo hức chờ đợi một cuộc hội ngộ hạnh phúc. Sau bao nhiêu ồn ào, cuối cùng bí ẩn cũng được hé lộ, những nữ chính đích thực sống bằng công việc. Tình yêu đích thực được hé lộ một cách lặng lẽ sau hậu trường, không hề phô trương trước công chúng. Từ khoảnh khắc đó, khán giả cuối cùng cũng bừng tỉnh, hét lên, xem kịch chứ đừng bàn tán. Sao người nổi tiếng không thể sống một cuộc sống yên bình và đúng nghĩa? Tưởng chừng như mọi thứ đã lắng xuống, nhưng khi xem xét kỹ hơn, các chiêu trò còn tinh vi hơn cả võ thuật. Ngày nay, các trang tin đồn giải trí đang lo sợ hết chủ đề để giải trí cho khán giả. Họ cảm thấy cuộc sống thật nhàm chán nếu không nghĩ ra được mấy câu kiểu Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai đứa con thứ hai hay Phùng Thiệu Phong tái hôn và meme trang sức. Cứ mỗi khi mọi thứ lắng xuống vài ngày, cả một đội quân suy đoán tưởng tượng lại xuất hiện trên mạng, từ nắm tay nhau ở Paris đến nuôi con ở nhà. Háo hức biến từng chi tiết nhỏ nhặt thành một bộ phim tình cảm lãng mạn. Phùng Thiệu Phong vẫn im lặng trắng trợn về mối quan hệ của mình, vậy mà cư dân mạng lại phân tích mọi thứ. Từ ảnh đường phố đến thuật số học, ngay cả những bài đăng quảng cáo trên Weibo của Triệu Lệ Dĩnh cũng vấp phải những suy đoán về bí mật ẩn giấu. Điều đáng xấu hổ nhất là, theo thời gian, cuộc chiến scandal này không hề nuôi dưỡng một tư duy lý trí hơn. Thay vào đó, nó đã chia rẽ khán giả thành ba phe, người hâm mộ chính phủ, những người phản đối lý trí, và những người quan sát bình thường. Gần như châm ngòi cho một cuộc chiến tranh lạnh trên mạng. Người hâm mộ tiếp tục bàn tán, mỗi miếng cắn là một chiến thắng. Những người lý trí hơn lắc đầu thở dài. Năm 2024 rồi mà chúng ta vẫn còn nghe những lời đồn đại kiểu này sao? Người ngoài cuộc hả hê, tham gia vào cuộc vui thì có gì to tát, suy cho cùng, buôn chuyện cũng chẳng trả tiền điện. Nhưng nhiều người lại bỏ qua những người bình thường ẩn sau hào quang của giới giải trí, ví dụ như con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Cậu bé có lẽ đã quen với việc xoay sở hai công việc, sống cuộc sống bố cuối tuần, mẹ ngày thường thời hiện đại. Mọi động thái của cha mẹ họ đều được thổi phồng. Nhưng chẳng ai thực sự quan tâm đến sức khỏe nội tâm của con mình. Hơn nữa, người nổi tiếng có quyền sống cuộc sống của riêng mình và không cần phải chia sẻ cảm xúc cá nhân với người qua đường. Khán giả nên tập trung vào những mảng sáng tối trên màn ảnh và diễn xuất của họ, chứ không phải những chuyện vụn vặt trong đêm tối của họ. Thời buổi này, ai mà không bị cuốn vào những lời đàm tiếu. Một khi tin tức lớn này qua đi, có lẽ chúng ta nên ưu tiên việc tập trung vào giá túi xách của người nổi tiếng hay sức khỏe của chính mình. Sau tất cả những lời bàn tán này, sự thật rất đơn giản. Cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đối với chúng ta là gì? Niềm vui là chúng ta, những người ngoài cuộc, lại càng lo lắng hơn những người khác. Nhưng hãy nghĩ mà xem. Những bài đăng châm biếm trên Weibo của Triệu Lệ Dĩnh và sự im lặng của Phùng Thiệu Phong, cả hai đều không mang lại sự an tâm cho cư dân mạng.
Mối quan hệ của họ ngày nào cũng bị cư dân mạng xâu xé thành những câu đố chuyện phiếm, còn khán giả thì lại được hưởng trọn niềm vui. Mặt khác, nếu chúng ta theo tiêu chuẩn ủng hộ của chính phủ, thì mỗi khán giả đều đã là người chiến thắng trong cuộc sống, nhưng thực tế, chẳng ai đóng dấu đoàn tụ thay họ. Ngay cả những người nổi tiếng cũng hiểu. Dù họ tận hưởng cuộc sống yên bình hay một trò hề lan truyền, tất cả đều phụ thuộc vào sự theo dõi của người khác, họ mới là nhân vật chính thực sự. Diễn xuất quan trọng hơn tình yêu, đó là một chân lý giản đơn, nhưng cuối cùng, chỉ có Triệu Lệ Dĩnh chăm chỉ mới có thể đạt được điều đó. Lần tới khi đọc tin tức giải trí, chẳng phải bạn nên cẩn thận hơn sao? Bạn nghĩ chúng ta đang tìm kiếm sự nuôi dưỡng tinh thần hay nghiện những lời đàm tiếu khi nói đến các mối quan hệ của người nổi tiếng? Bạn muốn Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn, hay bạn tin rằng hạnh phúc của mỗi người là cuộc sống tự nhiên, vô tư lự mà người lớn nên trân trọng? Đừng chỉ đắm chìm trong những bình luận ngọt ngào. Bạn có thể chia sẻ suy nghĩ của mình về câu hỏi đời tư của người nổi tiếng có nên bị phóng đại không ngừng không? Bạn có thực sự tin vào tin đồn tái hợp không? Chào mừng bạn đến với cuộc tranh luận, hãy lý trí, vui vẻ và thể hiện quan điểm thực sự của mình. Sự thật đằng sau vụ ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã được hé lộ, và cư dân mạng đang bàn tán sôi nổi về bí ẩn tình cảm này. Phùng Thiệu Phong và bạn gái 95 tuổi xuất hiện ngọt ngào bên nhau đi mua sắm, lặng lẽ bắt đầu một cuộc sống mới. Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, thể hiện sức hút của mình trong các hoạt động quảng bá cho bộ phim mới. Giữa những tin đồn, mỗi người đều tiến về phía trước, và sự thật mờ ám của câu chuyện này cuối cùng sẽ phai mờ theo thời gian. Rắc rối sau ly hôn, xem nó phức tạp thế nào. Anh nói rằng sau khi hai người này ly hôn, anh thường nghe mọi người bàn tán về những điều như liệu họ có quay lại với nhau không? Và họ còn liên lạc không? Tôi nhớ khi họ chính thức tuyên bố ly hôn, hoàn toàn không có dấu hiệu nào cho thấy điều đó. Mọi chuyện đã được giải quyết xong xuôi, chỉ như một cái búng tay. Anh thấy đấy, cặp đôi thường tỏ ra rất yêu thương nhau, rồi đột nhiên họ chia tay. Một số người hâm mộ vẫn hy vọng họ có thể hàn gắn như trước, xét cho cùng. Mối quan hệ của họ khi đó rất sâu sắc. Mỗi lần tôi thấy tin tức như thế này, tim tôi lại rung động, tự hỏi liệu còn hy vọng nào cho một sự thay đổi hay không. Nhưng ai mà biết được. Một số diễn biến gần đây đã khiến mọi người phải há hốc mồm. Tình hình gần đây của Phùng Thiệu Phong thực sự bất ngờ. Nhắc mới nhớ, hãy nhìn vào những tin tức gần đây của Phùng Thiệu Phong. Nó giống như một bộ phim truyền hình vậy. Mọi người luôn nghĩ mối quan hệ của anh ấy với Triệu Lệ Dĩnh rất vững chắc. Tại sao đột nhiên nó lại trở nên khó hiểu đến vậy? Nhưng rồi gần đây, có người chụp được ảnh anh và bạn gái mới đi mua sắm tại một trung tâm thương mại cao cấp ở Bắc Kinh. Cảnh tượng thật sự. Thử tưởng tượng xem. Anh và bạn gái ăn mặc giản dị mà lại xách cả đống túi xách hàng hiệu. Thực ra, hôm đó họ còn bị chụp ảnh lái xe đi cùng trợ lý. Dù không hề có bất kỳ cử chỉ âu yếm hay động chạm nào. Nhưng bầu không khí lại tự nhiên và thoải mái. Thật lòng mà nói, nhìn những bức ảnh này khiến tôi nghĩ mối quan hệ này đã ổn định. Suy cho cùng, họ dường như không cố tình che giấu điều gì. Những tin đồn về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh quả thực gây sốt. Thật lòng mà nói, những câu chuyện về họ trên mạng cũng hấp dẫn như tiểu thuyết ngôn tình. Có người nói mẹ Phùng Thiệu Phong muốn cặp đôi của hàn gắn vì cháu trai, thậm chí còn tặng Triệu Lệ Dĩnh trang sức hàng chục triệu để cầu xin tha thứ. Tưởng tượng xem, khi tin tức này nổ ra, nó như một quả bom tấn vậy. Có người nói đây là mối tình nhà giàu giữa mẹ chồng và con dâu, cho rằng mẹ Phùng không nỡ xa cháu trai. Có người lại nghĩ, đừng cười. Thậm chí có người còn cho rằng mẹ Phùng cố tình làm vậy để ổn định tình hình khi Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai đứa con thứ hai. Những tin đồn này thật sự gây hoang mang. Khó mà phân biệt được đâu là thật, đâu là giả. Thực ra, ai cũng biết những tin đồn này. Cuộc sống mới của Phùng Thiệu Phong dường như đã bắt đầu. Hãy cùng nhìn lại Phùng Thiệu Phong. Dạo gần đây anh khá năng động. Anh bị bắt gặp đi mua sắm ở Bắc Kinh cùng bạn gái, một cô gái sinh sau năm 9 năm. Họ ăn mặc giản dị và xách theo vài chiếc túi hàng hiệu. Dù không nắm tay nhau, nhưng dáng vẻ của họ khiến người ta có cảm giác như họ đang nói cuộc sống mới của mình. Hơn nữa, ngay từ năm 2024, anh đã bị chụp ảnh nắm tay bạn gái mới. Mặc dù mọi người đều đồn đoán về danh tính của cô, nhưng không ai tiết lộ chi tiết. Có người nói cô là Châu Lâm Gia của làng giải trí, nhưng sau đó cô đã phủ nhận trên Weibo. Tất cả những gì chúng ta biết là cô là một cô gái sinh sau năm 9 năm, kém anh gần 20 tuổi. Khoảng cách tuổi tác khá lớn, nhưng Phùng Thiệu Phong lại như một hiệp sĩ giang hồ trong giới võ thuật. Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang làm việc chăm chỉ, trái tim cô vẫn dành cho công việc. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, chúng ta đều biết cô luôn là một người phụ nữ chăm chỉ trong sự nghiệp. Sau khi ly hôn, có rất nhiều tin đồn xoay quanh cô. Ví dụ, có tin đồn rằng cô đang tham gia bộ phim mới In The World,
và cô thậm chí còn đăng một số cập nhật quảng bá trên Weibo. Bài đăng trên Weibo đó trùng khớp với thời điểm bộ phim mới của cô đang gây xôn xao, và cô cũng đã đề cập đến tin đồn tình cảm. Có người cho rằng những bình luận của cô có phần hơi quá khích, và cô thậm chí còn dùng những lời lẽ khiếm nhã để thể hiện sự bất mãn. Cô ấy thực sự khá thất vọng trước vô số tin đồn nói về những lần hợp tác gần đây của cô với Trần Hiểu và Vương Nhất Bác. Một số người đồn đoán rằng đã có những tia lửa tình cảm, nhưng cô chưa bao giờ thực sự thừa nhận điều đó. Cô hoàn toàn tập trung vào công việc, từ tiếp viên hàng không, nhân viên bán hàng cho đến một nữ diễn viên hàng đầu. Giữa bối cảnh điện ảnh luôn biến động, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được sự ổn định. Thật sự mà nói, vai chính trước đây của cô trong Vườn Rau đã gây xôn xao dư luận. Đạo diễn Vương Tinh thậm chí còn nói rằng Trần Khả Tân đã rất đau đầu khi quay bộ phim, nhắm đến cả giải thưởng lẫn thành công phòng vé. Bộ phim đã trở nên nổi tiếng, nhưng cũng có người cho rằng các cảnh của nhân vật trong tiểu thuyết gốc đã bị cắt bỏ đáng kể. Đặc biệt là cảnh của Triệu Lệ Dĩnh. Người hâm mộ cảm thấy cô bị gạt ra ngoài lề, điều này khá khó chịu. Nhưng là một diễn viên, cô luôn hiểu rằng mỗi vai diễn trong phim đều có ý nghĩa riêng. Bản thân cô cũng nói rằng cô muốn phát triển hơn nữa trong lĩnh vực này. Một người không nên bị định nghĩa chỉ bằng một tác phẩm. Tuy bề ngoài có vẻ phức tạp, nhưng thực ra mỗi người đều đang tìm cho mình một con đường riêng. Nhìn xem, tình hình giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thoạt nhìn có vẻ rối ren, nhưng thực ra đằng sau hậu trường lại có một nhịp điệu riêng. Mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong ngày càng rõ ràng, cho thấy anh đã bước tiếp, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vẫn miệt mài với sự nghiệp trong vài năm qua. Tin đồn và lời bàn tán chỉ là lời nói suông, đúng hay sai. Thực ra, cả hai đều đang đi trên con đường riêng của mình, với những trăn trở vẫn còn trong lòng. Nói đến chuyện tình cảm, không ai có thể đoán trước được kết quả, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Hãy cùng chờ xem.